chào các bạn. Hôm nay mình sẽ cho các bạn nghe thử âm thanh của chiếc còi hú này. Thì về hoạt động thì rất đơn giản thôi, mình cứ cấp điện 12V vô cho nó để nó sẽ hú. Chủ yếu hôm nay mình sẽ cho các bạn nghe thử cái tiếng của nó. Sử dụng 2 dây gồm nguồn điện dương và âm xài thông qua ắc quy. Đây là cái tiếng của nó. Khi cấp điện thì nó sẽ hú, khi nào ngừng cấp điện thì ngừng hú. Mình có thể gắn qua một cái nguồn 12V của ắc quy hoặc là adapter, hoặc là các bạn cũng có thể gắn qua một công tắc. Khi nào mình cần hú khẩn cấp thì mình sẽ bật công tắc.